Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Tôi là Then Mây, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast ngày hôm nay. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính thưa quý vị, thực hiện thông điệp số 18 của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Thaco trong việc tổ chức thường xuyên các hoạt động văn thể tại Thaco và các tập đoàn thành viên theo cấu trúc mới, Hội thao Kết sức mạnh nói thành công năm 2023 được tổ chức trên toàn hệ thống với nhiều bộ môn tranh tài cùng sự tham gia hưởng ứng của gần 11.000 cán bộ nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên. Không chỉ mang đến sân chơi rèn luyện thể dục, thể thao, tăng cường sức khỏe của cán bộ nhân viên, hội thao còn là dịp để cán bộ nhân viên có cơ hội giao lưu, kết nối, thể hiện tinh thần đoàn kết giữa Thaco và các tập đoàn thành viên. Trong tập Thaco Podcast ngày hôm nay, chương trình vinh hạnh mời đến đây Chủ tịch Công đoàn cơ sở Thaco, đại diện ban tổ chức hội thao Thaco, cùng 3 anh chị cán bộ nhân viên, đại diện cho các bộ môn thi đấu tại hội thao Thaco 2023, Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh, để cùng chia sẻ về tinh thần kết sức mạnh nói thành công. Trước khi đến với phần trò chuyện ngày hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung như sau. Logistics nhìn thấy tín hiệu phục hồi. Tổng cục Hải quan cho biết hoạt động xuất nhập khẩu nửa đầu tháng 9 năm 2023 tại Việt Nam tăng trưởng ở cả hai chiều, trong đó xuất khẩu tăng tới hơn 12% so với cùng kỳ, nhập khẩu tăng gần 1,4%. Cùng với đó, giá cước vận tải container toàn cầu đã tăng 47% từ đầu tháng 9 đến nay. Số liệu cho thấy kỳ vọng về sự phục hồi của doanh nghiệp ngành cảng biển khi bước vào những tháng cuối năm. Người tiêu dùng có thể dè sẻn sắm Tết năm 2024. Trong bối cảnh thắt chặt chi tiêu, người tiêu dùng đang có xu hướng lựa chọn theo tiêu chí ưu tiên sức khỏe, tăng trải nghiệm tại nhà, cá nhân hóa nhu cầu. 66% cho hay định cắt giảm chi tiêu giải trí bên ngoài, tiếp đến là giảm ăn ngoài và sắm thiết bị gia dụng. Vừa rồi là phần điểm tin và ngay sau đây, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng lắng nghe phần chia sẻ của các vị khách mời ngày hôm nay. Trân trọng cảm ơn quý anh chị đã dành thời gian tham gia chia sẻ tại tập Thaco Podcast ngày hôm nay với chủ đề Thaco và tinh thần kết sức mạnh nói thành công ạ. Xin chào quý lãnh đạo và các anh chị em tập đoàn đang lắng nghe chương trình podcast hôm nay. Tôi là Lê Hữu Có, hiện là Chủ tịch Công đoàn cơ sở Thaco. Xin chào mọi người, tôi tên là Trần Tuyết Mai, hiện đang công tác tại Phòng Đầu tư và Quản lý xây dựng cơ bản, Văn phòng điều hành Thaco ô tô. Xin chào chương trình, mình tên là Vũ Thị Lan Hương, hiện tại là nhân viên thuộc bộ phận bán hàng dịch vụ BMW Văn phòng điều hành. Xin chào chương trình, tôi là Nguyễn Thái Bình Dương, là chuyên viên pháp lý tố tụng của Ban Pháp lý Thaco. Rất vui là được tham gia chương trình ngày hôm nay. Dạ vâng, chủ đề của tập podcast lần này cũng chính là chủ đề hội thao Thaco và các tập đoàn thành viên. Vậy thì câu hỏi đầu tiên xin được dành cho anh Lê Hữu Có ạ. Đại diện ban tổ chức thì anh có thể chia sẻ với cán bộ nhân viên đang nghe chương trình về ý nghĩa của chủ đề hội thao năm nay kết sức mạnh nói thành công là như thế nào không ạ? Về ý nghĩa của chủ đề hội thao năm nay kết sức mạnh nói thành công là ban lãnh đạo mong muốn truyền tải thông điệp số 18 của Chủ tịch Hội đồng Quản trị. Đội ngũ cán bộ, nhân viên Thaco và các tập đoàn thành viên cần có tâm thế mới, là có ý chí và quyết tâm cao để tạo ra giá trị thật thông qua công việc của mỗi người, nêu cao cái tinh thần đóng góp, cống hiến và chung tay phát triển cùng Thaco. Thì qua đó những cái đóng góp thiết thực cho đất nước. Năm 2023 triển khai xây dựng văn hóa cho các tập đoàn thành viên theo đặc thù của từng lĩnh vực sản xuất kinh doanh, nhưng vẫn phải đảm bảo tính nhất quán trên cái nền tảng văn hóa chung của Thaco, thể hiện những đặc tính, đức tính tốt đẹp và là sức mạnh nội sinh của Thaco. Tổ chức các hoạt động văn thể thường niên trong nội bộ theo cấu trúc mới. Hội thao là dịp để mỗi cán bộ công nhân viên thể hiện những đặc tính, đức tính tốt đẹp và đây là sức mạnh nội sinh của Thaco. Qua đó xây dựng tinh thần đoàn kết, nâng cao sức khỏe. Hoạt động không chỉ dừng lại ở mùa hội thao mà khuyến khích cán bộ công nhân viên tiếp tục rèn luyện hàng ngày để tất cả cán bộ công nhân viên luôn khỏe cả về trí lực lẫn thể chất, cùng Thaco phát triển bền vững.
Vâng, với những thông điệp ý nghĩa của hội thao, chắc có lẽ với các anh chị là vận động viên thì cũng sẽ có ít nhiều những câu chuyện đáng nhớ trong quá trình tham gia. Là một trong những vận động viên nổi bật ở bộ môn bóng đá, anh Nguyễn Thái Bình Dương có thể chia sẻ về những kỷ niệm mà đội bóng đá có trong quá trình tập luyện cùng nhau không ạ? Thật sự là đối với cá nhân tôi và toàn đội Liên quân Thaco rất là vui khi trở thành nhà vô địch của hội thao Thaco năm nay. Để mà chuẩn bị cho hội thao năm nay thì cả đội đã luyện tập rất là sớm. Mọi thành viên thì cũng đều tranh thủ sắp xếp thời gian để tập luyện, trao đổi với nhau về lối chơi, vị trí đá cũng như thế mạnh của từng thành viên để phối hợp với nhau ăn ý hơn. Suốt quá trình tập luyện và thi đấu thì cả đội là có khá là nhiều kỷ niệm vui. Trước hội thao thì các anh em Thaco đã thường xuyên đá bóng với nhau sau giờ làm. Cái hoạt động này đã được duy trì cũng được khá là lâu. Chính vì vậy mà các cầu thủ là rất là hiểu nhau. Tôi cho rằng đây là một trong những yếu tố mà giúp cho đội Liên quân Thaco là giành chức vô địch của môn bóng đá năm nay. Trong suốt quá trình thi đấu thì anh cảm nhận như thế nào về tinh thần thi đấu của các đội bạn ạ? Cá nhân tôi thì nhận thấy là các đội bóng năm nay đều chơi rất là tốt, ngang sức ngang tài và tạo ra những pha bóng hay, những bàn thắng đẹp để cống hiến cho hội thao năm nay. Đặc biệt là thông qua môn bóng đá, tôi cảm nhận được sự nhiệt huyết, tinh thần đoàn kết cao của các bạn cán bộ nhân viên Thaco cũng như của các tập đoàn thành viên. Các cầu thủ ai cũng chơi với tinh thần quyết tâm để mang về kết quả tốt nhất cho đội bóng của mình cũng như của đơn vị mình. Dạ vâng, có lẽ là ở mỗi tập đoàn thành viên thì sẽ có những nét đặc trưng riêng và điều đó cũng phản ánh qua tinh thần thi đấu của các đội. Ở vai trò là ban tổ chức thì chắc hẳn là anh Lê Hữu Có sẽ biết nhiều về những điểm nổi bật của từng tập đoàn thành viên trong quá trình triển khai hội thao trên toàn hệ thống. Xin anh chia sẻ thêm cho mọi người cùng biết ạ. Về hội thao năm nay, với cái số lượng là 11.000 vận động viên và hơn 20.000 cán bộ công nhân viên tham gia cổ vũ cho các đội, hội thao được triển khai đồng bộ tại 6 tập đoàn thành viên, mang tính lan tỏa vượt ra khỏi biên giới Việt Nam đến các khu liên hợp của tập đoàn Thaco Agri tại Lào và Campuchia. Mỗi tập đoàn thành viên có những nét đặc trưng riêng và điều đó cũng phản ánh qua tinh thần thi đấu của các đội. Cụ thể, tập đoàn Thaco Auto với 8.550 vận động viên tham dự hội thao với 5 môn thi đấu là marathon, bóng đá, bóng chuyền, cầu lông, kéo co, thì đặc thù sản xuất phân phối, bán lẻ và kinh doanh dịch vụ phụ tùng, xe ô tô, xe máy. Thì hoạt động hội thao diễn ra rất là sôi nổi vào các ngày trong tuần sau giờ làm và các ngày nghỉ, thì đảm bảo không ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh tại các đơn vị. Hội thao thể hiện tinh thần đoàn kết, tinh thần đồng đội và thể hiện tính chuyên nghiệp trong thi đấu. Đặc biệt là giải chạy marathon tại Chu Lai của khối sản xuất thu hút 500 vận động viên đăng ký tham gia rất là nhiệt tình, sôi nổi, thể hiện sự chuyên nghiệp, trách nhiệm. Về tập đoàn Thaco Agri với hơn 480 vận động viên tham dự hội thao với nhiều nội dung thi đấu như marathon, bóng đá, cầu lông, cờ tướng, kéo co và trò chơi dân gian. Tại hội thao, môn bóng chuyền tại khu liên hợp đã tạo nên nhiều cảm xúc cho khán giả, đặc biệt cán bộ công nhân viên đi biệt phái tại Lào và Campuchia thì đã tham gia rất là tích cực, thì tạo được sự gắn kết, giao lưu giữa cán bộ nhân viên. Thông qua hoạt động hội thao thì cán bộ công nhân viên cũng thể hiện được sự khát vọng, dấn thân. Về tập đoàn Thaco Industry với hơn 300 vận động viên tham gia tranh tài với 3 môn thi đấu là cầu lông, cờ tướng, bóng đá, thì toàn thể cán bộ công nhân viên phát huy tối đa tinh thần làm hết sức, chơi hết mình, thì thể hiện được đặc tính kỹ thuật, trí tuệ trong tham gia thi đấu. Đối với tập đoàn Thilogy thì với hơn 175 vận động viên tham gia thi đấu tại các hạng mục bóng đá, chạy tiếp sức và kéo co, thì hội thao diễn ra trong không khí rất là sôi nổi, vui vẻ, nhiều bộ môn mang tính tập thể, đồng đội rất là cao, thể hiện được sự cẩn trọng, uy tín trong thi đấu và trong công tác tổ chức. Đối với tập đoàn Thiso với hơn 260 vận động viên tham gia thi đấu, đây là lần đầu tiên Thiso tổ chức. Vận động viên tham gia thi đấu các môn rất là sôi nổi trên tinh thần trung tín, tận tình, thi đấu và hỗ trợ lẫn nhau vì mục tiêu chung là đoàn kết và rèn luyện sức khỏe. Tại văn phòng Hồ Chí Minh với 224 vận động viên tham dự hội thao với 5 môn thi đấu là bóng đá, cầu lông, bơi lội, chạy tiếp sức,
kéo co. Hội thao thu hút không chỉ cán bộ vận động viên tham gia thi đấu mà còn cuốn hút cán bộ công nhân viên tham gia cổ vũ. Dạ vâng, như anh có vừa chia sẻ thì có thể thấy là dù ở tập đoàn thành viên hay là bất kỳ một bộ môn nào thì tinh thần đoàn kết là một yếu tố vô cùng quan trọng. Và với các môn thi đấu phối hợp cùng đồng đội thì ở môn cầu lông là tinh thần này đã được thể hiện rất là rõ. Và tại chương trình ngày hôm nay thì có chị Tuyết Mai là vận động viên mà thi đấu với cả hai nội dung là đôi nam nữ và đôi nữ với một thành tích thi đấu rất là ấn tượng. Thì chị có thể chia sẻ thêm với cán bộ nhân viên đang lắng nghe chương trình về cách mà chị và đồng đội đã tập luyện như thế nào để thi đấu ăn ý không ạ? Khi mà có thông tin về lịch thi đấu thì cả nhóm cùng lên lịch để tập luyện. Nhưng mà do là nhà cũng xa, mỗi chủ nhật là mình phải chạy từ Bình Tân đến Thủ Đức để mà tập. Nhưng mà trong lòng thì rất là hào hứng. Mỗi lần tập luyện thì đồng đội cũng như là cả nhóm ô tô đều trao đổi với nhau về kỹ thuật cũng như tinh thần thi đấu, là mình thấy có thêm động lực và hứng khởi. Riêng trong trận đấu thì anh chị em cũng nói với nhau là vui vẻ không có quạo, thắng thì mình vui nhiều, còn thua thì mình vui ít xí, nhưng mà mình cứ cố gắng hạ quyết tâm trong từng trái một, cũng không nghĩ kết quả gì xa vời, chỉ là biết là thắng trận nào thì mình mừng trận đó thôi. Dạ vâng, mặc dù công việc chuyên môn rất là bận rộn nhưng mà để sắp xếp được thời gian tham gia hoạt động nội bộ của công ty thì là một chuyện không hề dễ dàng đúng không ạ? Và được biết là chị Lan Hương là một trong nhiều cán bộ nhân viên năng nổ tham gia rất là nhiều môn thi đấu tại hội thao năm nay. Và động lực nào để chị tham gia cả 3 nội dung thi là chạy tiếp sức, bơi và cầu lông ạ? Mình là một người rất là yêu thể thao. Ngoài ra có một cái là đặc thù của ngành ô tô chúng ta thì nữ rất là ít, mà hội thao thì tổ chức với tinh thần tập thể cao. Mà thiếu nữ thì đồng nghĩa với việc là các bạn nam của công ty sẽ không được tham gia toàn bộ. Mà mình đã tham gia từ năm ngoái rồi thì thấy không khí tập luyện và tổ chức rất là vui. Mọi người không có sát phạt lẫn nhau mà cùng nhau cố gắng. Nên là dù chơi không có thật sự giỏi tất cả các môn, nhưng mà do đồng đội cổ vũ nhiệt tình nên đó là động lực to lớn để mình tham gia nhiều nội dung như vậy. Dạ vậy thì chị có thể chia sẻ thêm cho mọi người được biết là chị đã dành thời gian tập luyện như thế nào trước hội thao và cũng như là cảm xúc của chị khi mà hoàn thành cả 3 nội dung này không ạ? Thì sau khi mà nhận được thông báo của công ty về cái lịch tổ chức và thi đấu thì các anh phụ trách đội cũng đã cùng nhau để lên cái lịch hẹn và tạo điều kiện cho các vận động viên tập luyện rất là hợp lý. Và công ty của mình cũng là tạo điều kiện tập trong cái khu thể thao Sala luôn. Nên là cầu lông thì mình tham gia 2 buổi tối trong tuần và ngày chủ nhật. Bơi và chạy thì ít hơn một chút, là một tuần khoảng 1 đến 2 hôm. Trong 3 tuần liên tục như vậy thì ban đầu thì mình thấy là cũng hơi đau tay đau chân một chút, nhưng mà khi mà mình duy trì lâu ngày á thì thấy là nhanh nhẹn hơn hẳn. Và khuyên mọi người luôn là nếu mà được thì nên duy trì cường độ tập luyện thể thao mỗi ngày thì chắc chắn là mọi người sẽ thấy được sự khác biệt. Còn cảm xúc thì chắc chắn ban đầu là phải vui trước cái đã. Sau đó là cũng khá là tự hào vì là mình đã vượt qua chính mình cũng như góp sức cùng đồng đội đạt được khá là nhiều thành tích tốt. Dạ vâng, nếu mà trực tiếp theo dõi các bộ môn thi đấu tại hội thao thì có thể chứng kiến rất là nhiều cảm xúc của các vận động viên. Vậy thì nếu mong muốn hoặc ý kiến đóng góp nào đó cho các chương trình hội thao trong thời gian tới thì chị muốn đóng góp thêm điều gì ạ? Xin được mời chị Tuyết Mai chia sẻ ạ. Đầu tiên là rất cảm ơn công ty đã tạo sân chơi hết sức lành mạnh cho cán bộ nhân viên. Thật sự nếu không có hội thao thì tôi cũng rất ít khi dành thời gian tập luyện vì tôi cũng có bé nhỏ. Hội thao năm nay rất vui và tốt hơn năm rồi rất nhiều, từ khâu tổ chức đến truyền thông. Có thể khó khăn nhất của một hội thao là việc sắp xếp thời gian thi đấu các bộ môn sao cho hợp lý. Tôi nghĩ là nên tổ chức thi đấu với thời gian dài hơn để các vận động viên có thể sắp xếp thi đấu hiệu quả. Không chỉ riêng hội thao, công đoàn cơ sở Thaco là đơn vị đi đầu trong việc tổ chức, triển khai thực hiện nhiều hoạt động nội bộ tại Thaco và các tập đoàn thành viên. Và để kết lại tập Thaco Podcast ngày hôm nay, xin anh Lê Hữu có chia sẻ thêm về việc làm sao để phát huy hơn nữa vai trò của đơn vị này trong các hoạt động chung trên toàn hệ thống, thưa anh. Để phát huy hơn nữa vai trò của hoạt động nội bộ và tổ chức công đoàn cơ sở Thaco, theo tôi, thời gian tới thì chúng ta cần phải tập trung triển khai nhiều cái hoạt động thiết thực sát với nhu cầu thực tiễn của đoàn viên và người lao động. Đối với từng cái tập đoàn thành viên sẽ phối hợp ban chấp hành, công đoàn thành viên, bộ phận văn hóa truyền thông và các bộ phận liên quan để xây dựng hoạt động văn thể phù hợp theo ngành nghề, đặc thù và ưu việt để cán bộ công nhân viên phát triển một cách toàn diện, góp phần xây dựng môi trường làm việc văn hóa và thân thiện.
và đóng góp vào quá trình phát triển văn hóa Thaco hướng đến mỗi nhân sự là một đại sứ thương hiệu. Xin được cảm ơn anh Lê Hữu Có với những chia sẻ trên. Xin cảm ơn chương trình. Một lần nữa, thay mặt ban biên tập chương trình, trân trọng cảm ơn quý anh chị đã dành thời gian tham gia chia sẻ câu chuyện của mình tại chương trình Thaco Podcast ngày hôm nay. Kính chúc quý anh chị thật nhiều sức khỏe, thành công trong công việc và tiếp tục giữ vững tinh thần nhiệt huyết, năng động của mình để tham gia nhiều hơn nữa vào các hoạt động nội bộ sắp tới của Thaco cũng như là các tập đoàn thành viên. Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe hoạt động tại Thaco. Triển khai hoạt động tặng quà nữ cán bộ nhân viên nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10. Nhằm thể hiện sự quan tâm của ban lãnh đạo và ban chấp hành công đoàn Thaco và động viên tinh thần làm việc của nữ cán bộ nhân viên, tại văn phòng tổng quản Thaco, các tập đoàn thành viên và công ty đơn vị trực thuộc trên toàn hệ thống sẽ triển khai hoạt động tặng quà cho nữ cán bộ nhân viên nhân ngày 20 tháng 10. Thời gian tổ chức từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 10, phù hợp với tình hình thực tế tại các đơn vị. Hội thao Thaco 2023 kết sức mạnh nối thành công. Từ ngày 13 tháng 10 đến ngày 25 tháng 10, Hội thao Thaco 2023 với chủ đề Kết sức mạnh nối thành công sẽ diễn ra với 4 bộ môn bóng đá, cầu lông, bơi lội và chạy bộ tại khu thể thao Sala. Kính mời quý anh chị theo dõi và cổ vũ. Phần thông báo vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast ngày hôm nay. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua một like, bình luận trực tiếp tại MyThaco hoặc gửi câu hỏi trong một hỏi đáp trên trang ứng dụng MyThaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.